Mọi người thử tưởng tượng nhé. 4 giờ 30 phút chiều ngày thứ Sáu. Cái khung giờ nhạy cảm nhất trong tuần đấy. Đúng rồi, bầu không khí trong văn phòng lúc này thì thường là bắt đầu trùng xuống rồi. Tiếng gõ phím thưa thớt dần, và đâu đó là những tiếng rục rịch dọn đồ để chuẩn bị cho 2 ngày nghỉ cuối tuần. Nhưng mà Không hề yên bình như thế. chính xác. Ngay tại góc phòng, màn hình máy tính vẫn đang nhấp nháy liên hồi. Một cái email vừa giáng xuống, cực kỳ lạnh lùng và không hề báo trước. Một cái booking khổng lồ hàng mà kiểu người làm sale đã phải chầy chặt đeo bám, chốt giá ròng rã suốt 2 tháng trời, vừa bị đối tác báo hủy ngang, chỉ vì họ tìm được cước rẻ hơn vài chục đô la. Wow, đau thực sự. Vài chục đô la đánh đổi 2 tháng trời. Và không có một lời xin lỗi thỏa đáng nào luôn. Cùng lúc đó nhé, điện thoại trên bàn réo rắt từng hồi chuông cực kỳ chói tai. Bộ phận khai báo hải quan báo cáo về việc 10 container hàng đang bị hải quan giữ lại kiểm hóa. Chi phí lưu bãi, lưu container, demurrage và detention đấy, nó đang nhảy số theo từng giờ. Kiểu tiền bốc hơi ngay trước mắt luôn ấy. Chuẩn. Và cái đau đớn nhất, chướng mắt nhất ấy, là ngay giữa màn hình, một bảng tính Excel đang mở toang. Ở đó, cục công nợ khổng lồ của một khách hàng ruột vẫn đang được bôi độc chót. Quá hạn thanh toán 45 ngày rồi. Và kế toán bên đó thì... Tỏ tí tè, thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được đúng không? Đúng, chính xác là như thế. Cảm giác lúc đó như thế nào nhỉ? Đó là khoảnh khắc mà oxy trong lồng ngực dường như bị rút cạn sạch. Kiểu một sự bế tắc tột cùng luôn ấy. Cảm giác nó nghẹt thở đến mức đôi tay chỉ muốn giơ lên, gập nát chiếc laptop đắt tiền đó lại, ném thẳng nó ra ngoài cửa sổ, rồi dọn sạch đồ đạc vào thùng các tông. Và ngay lập tức đặt một lá đơn xin nghỉ việc lên bàn sếp. Bỏ hết, chấm hết. Nói chung là muốn buông xuôi hoàn toàn. Đúng, bởi vì nghề sale logistics nó là một môi trường khắc nghiệt đến mức nó không chỉ bào mòn thể lực qua những chuyến đi công tác hay những đêm thức trắng canh tàu chạy đâu. Nó còn vắt kiệt từng giọt cảm xúc cuối cùng để con người ta vào những hố sâu của sự hoài nghi bản thân. Thì hôm nay chúng ta ngồi lại trong buổi bóc tách tài liệu này để đi sâu vào một chủ đề mà bất kỳ ai đã chót mang nghiệp làm logistics cũng đều nếm trải. Đó là làm thế nào để sống sót khi rơi vào sự chán nản tột độ của cái nghề này. Và điều quan trọng là chúng ta sẽ không nói về những lời khuyên sáo rỗng kiểu hãy cố lên hay tích cực lên đâu. Dữ liệu về những kinh nghiệm xương máu trong tài liệu được mổ xẻ hôm nay mang tính thực chiến rất cao. Nó đi thẳng vào bản chất tâm lý của những người đang đứng trên bờ vực muốn từ bỏ. Chắc chắn rồi. Nhưng mà khoan đã, trước khi chúng ta đi sâu vào từng lớp lang của vấn đề, có một góc nhìn cực kỳ ngược đời thế này. Góc nhìn gì cơ? Tại sao những lúc thị trường logistics nát nhất, cước phí lao dốc, hàng hóa khan hiếm, khách hàng quay lưng, kiểu cái thời điểm mà cảm giác như bầu trời sập xuống và ai cũng muốn bỏ chạy ấy, thì đó lại chính là thời khắc quyết định ai sẽ là người thâu tóm toàn bộ thị phần khi sóng yên biển lặng. Một cái nghịch lý rất hay. Vâng, bí ẩn đằng sau cơ chế thanh lọc này sẽ được chúng ta giải mã ở phần sau của buổi bóc tách hôm nay. Nhưng mà bây giờ, hãy quay trở lại với cái cảm giác muốn đập nát cái màn hình máy tính lúc nãy đã. Nếu nhìn nhận một cách công bằng nhé, cảm giác muốn bỏ cuộc ngay khoảnh khắc thứ Sáu đen tối đó hoàn toàn không phản ánh sự yếu kém về năng lực đâu. Thế à? Nhiều người lại nghĩ là do mình kém cỏi đấy. Không hề, nó chỉ là một cơ chế phản ứng tự nhiên thôi. Sự chán nản cùng cực thực chất là một hệ quả có thể đo lường được. Một khi đã tách bạch được cảm xúc ra khỏi thực tại, chúng ta có thể nhìn nhận nó như một bài toán có lời giải. Từ đó, tìm ra nguyên nhân gốc rễ và xử lý nó theo một quy trình có tính logic cao, thay vì cứ để cảm xúc dẫn dắt mình. Vậy thì hãy bắt đầu bắt bệnh, bóc tách những nguyên nhân gốc rễ đó đi. Điểm thú vị khi nhìn vào bức tranh toàn cảnh trong tài liệu hôm nay là sự chán nản trong nghề này nó không tấn công tất cả mọi người theo cùng một cách đâu. Đúng rồi, nó chia ra làm hai mặt trận rất rõ rệt. Vâng, mặt trận đầu tiên là thuộc về những người mới bước chân vào nghề, hay gọi vui là các chiếu mới đấy. Rào cản tâm lý lớn nhất của họ không phải là những nghiệp vụ phức tạp, mà là một sự chối từ mang tính hệ thống. Sự từ chối liên tục. Chuẩn. Việc nhấc máy lên gọi hàng chục, hàng trăm cuộc mỗi ngày chỉ để nhận lại những câu gác mánh phũ phàng hoặc gửi đi vô số email báo giá mà tuyệt nhiên không một ai phản hồi. Thực ra cái đáng sợ nhất của sự từ chối trong giai đoạn đầu này không hẳn là việc mất đi cơ hội kinh doanh đâu, mà là sự im lặng. Sự im lặng. Đúng vậy. Sự im lặng đó nó tàn phá tâm lý nặng nề hơn cả một lời cự tuyệt thẳng thừng nữa. Hiểu rồi. Nó giống như việc mình ném một hòn đá xuống cái giếng sâu mà không nghe thấy một tiếng vọng nào cả ấy. Hoặc là thực tế hơn nhé, nó giống như đang quẹt một cái ứng dụng hẹn hò suốt 8 tiếng đồng hồ mỗi ngày. Ôi, cái ví dụ này quen này. Đấy, quẹt đến mỏi cả ngón tay, mờ cả mắt, cố gắng chứng minh giá trị của mình, nhưng tuyệt nhiên không một ai thèm tương tác lại.
Cảm giác bị phớt lờ liên tục đó nó tạo ra một ảo giác rằng bản thân hoàn toàn vô giá trị trong ngành này. Nó gặm nhấm sự tự tôn của mình mỗi ngày một chút. Về mặt tâm lý học thì con người vốn là sinh vật xã hội mà. Khi những nỗ lực kết nối bị từ chối lặp đi lặp lại, não bộ sẽ tiết ra những tín hiệu căng thẳng, tương đương với nỗi đau thể xác luôn đấy. Chính xác. Những người mới vào nghề thường nhầm lẫn sự từ chối dịch vụ của khách hàng với sự từ chối cá nhân. Họ bắt đầu đặt ra những câu hỏi cực kỳ độc hại, kiểu như là mình có phù hợp với nghề này không? Mình có quá kém cỏi không? Và cái vòng lặp tự vấn đó chính là chất xúc tác đẩy họ đến quyết định bỏ cuộc chỉ sau vài tháng ngắn ngủi. Nhưng mà điều đáng nói ở đây là sự chán nản này nó không hề buông tha những người đã vượt qua được giai đoạn tân binh đâu. Chắc chắn rồi, các lão làng cũng có nỗi khổ riêng. Khoan đã, từ từ. Nhiều người sẽ nghĩ là cứ tưởng làm lâu lên lão làng thì phải nhàn hơn chứ nhỉ? Tại sao lại càng làm càng áp lực? Chỗ này chúng ta phải nhìn nhận sâu hơn vào cấu trúc rủi ro của ngành logistics được đề cập trong tài liệu. Với những người làm nghề lâu năm, họ không bán một sản phẩm vật lý hữu hình đâu. Họ bán một lời hứa về chuỗi cung ứng. Một lời hứa, vâng. Và khi chuỗi cung ứng đó đứt gãy, có thể do bão lụt này, do kẹt cảng, do thiếu vỏ container, hoặc thậm chí lỗi từ chính đối tác, thì người sale chính là tấm bia đỡ đạn đầu tiên. Một tấm bia theo đúng nghĩa đen luôn. Đâu phải chỉ là mất một khoản hoa hồng đâu. Hãy được phân tích sâu hơn về cái bóng ma lớn nhất của người làm nghề lâu năm xem nào. Công nợ. Tại sao cái file Excel đỏ chót lúc nãy lại có sức công phá khủng khiếp đến như vậy? Bởi vì quy mô của rủi ro lúc này đã phình to vượt quá tầm kiểm soát của một cá nhân rồi. Một người mới có thể tiếc nuối vì rớt một lô hàng lẻ vài khối đúng không? Đúng. Nhưng một người làm lâu năm đang ôm những hợp đồng hàng chục hàng trăm container. Khi khách hàng viện lý do hàng bán chậm, dòng tiền đứt gãy và quyết định rời trò chây ý thanh toán, thì đó không còn là chuyện riêng của phòng kế toán nữa. Nó là uy tín cá nhân của người sale với công ty bị đem ra đong đếm, tiền hoa hồng bị treo, thậm chí là lương cứng bị trừ để bù đắp thiệt hại. Cảm giác bất lực tột cùng khi phải đứng giữa hai gọng kiềm. Công ty thì ép chỉ tiêu thu hồi nợ, còn khách hàng thì kiểu dở giọng chí phèo. Chuẩn. Chí phèo. Bị trói chặt vào những hệ lụy tài chính khổng lồ do người khác gây ra. Đó mới là thứ rút cạn sinh lực khủng khiếp nhất. Nghe đến đây thì có vẻ như dù là chiếu mới khóc vì không ai ngó ngàng hay lão làng mất ngủ vì bị công nợ bóp nghẹt thì kết cục đều là sự kiệt quệ tâm lý. Vậy thì câu hỏi đặt ra là khi hệ thống thần kinh đã bị đẩy đến cái vạch giới hạn đỏ rồi, chúng ta phải can thiệp như thế nào? Tài liệu này chỉ ra một bước sơ cứu cảm xúc đầu tiên nghe có vẻ rất phi lý. Đó là giải pháp thứ 3. Hãy cho phép bản thân lập tức dừng lại, rời khỏi vị trí, đi ra ngoài uống một ly cà phê hoặc làm một việc gì đó hoàn toàn không liên quan đến công việc. Khoan, từ từ đã. Chỗ này có một điểm chắc chắn rất nhiều người sẽ đặt dấu chấm hỏi to đùng. Sao vậy? Giữa lúc dầu sôi lửa bỏng nhá, hàng hóa thì đang kẹt cứng ở cảng, chi phí lưu bãi đang nhân lên theo từng giờ, sếp thì đứng khoanh tay sau lưng chờ giải trình, điện thoại khách hàng thì réo liên tục. Vậy mà giải pháp lại là xách mông đi ra ngoài uống cà phê á? Nghe rất ngược đời đúng không? Việc đó không chỉ tạo cảm giác vô trách nhiệm trong mắt đồng nghiệp và sếp, mà bản thân người làm sale lúc đó cũng đâu thể nào nuốt trôi cái ly cà phê đó được. Chắc chắn là ly cà phê đó sẽ đắng ngắt và không hề ngon miệng chút nào. Nhưng hãy nhìn vấn đề này dưới lăng kính của cơ chế hoạt động não bộ. Khi đối mặt với khủng hoảng liên hoàn, bộ não của chúng ta bị rơi vào trạng thái amygdala hijack. Amygdala hijack là sao nhỉ? Tức là hạnh nhân, trung tâm xử lý sợ hãi của não, nó hoàn toàn cướp quyền kiểm soát. Lúc này, vỏ não trước trán, nơi chịu trách nhiệm cho tư duy logic và giải quyết vấn đề, gần như bị ngắt kết nối hoàn toàn. Kiểu như cầu dao bị sập à? Đúng. Hành động bước ra khỏi văn phòng không phải là chạy trốn trách nhiệm. Nó chính xác là một cơ chế cắt cầu dao có chủ đích. Cắt cầu dao để tránh hệ thống bị bốc cháy chập mạch. Chính xác. Hãy tưởng tượng hệ thống thần kinh của chúng ta lúc đó như một mạng lưới điện đang phải gánh một dòng tải vượt mức cho phép gấp 10 lần. Mọi thứ đang nóng ran. Nếu cứ ngoan cố ngồi đó, cắm mặt vào mớ bòng băng cố gắng viết một cái email trong trạng thái tay run rẩy và đầy phẫn nộ, thì hậu quả để lại sẽ là những quyết định sai lầm, tai hại hơn rất nhiều. À, ra là vậy. Việc đi ra ngoài, thay đổi không gian vật lý, hít thở một luồng không khí khác chính là dập cái cầu dao điện đó xuống. Phải lùi lại một nhịp, cưỡng ép dòng điện nguội bớt, khởi động lại vỏ não trước trán thì mới có đủ độ lạnh lùng để xử lý đống tàn cuộc được. Phân tích rất hợp lý. Rõ ràng là chúng ta không thể dùng một cái đầu đang bốc khói để đi dập lửa được. Nhưng mà này, sau khi hệ thống đã hạ nhiệt, chúng ta vẫn mang một bụng đầy uất ức đúng không? Chắc chắn rồi, cảm xúc tiêu cực vẫn còn đó.
Thế thì bước sơ cứu tiếp theo thường được áp dụng. Giải pháp số 1 trong tài liệu là tìm kiếm sự chia sẻ. Lời khuyên phổ biến là hãy tìm một người đồng nghiệp hoặc người thân để xả hết những bức xúc. Nhưng có một cái bẫy chết người ở đây mà nếu không cẩn thận, chúng ta sẽ tự đào hố chôn mình. Cái bẫy chọn sai người để tâm sự. Chuẩn. Tại sao yếu tố tích cực lại được tác giả tài hiệu đặt lên hàng đầu trong quy tắc chọn người lắng nghe? Bởi vì cảm xúc có tính lây nhiễm cực kỳ mạnh mẽ, đặc biệt là những cảm xúc tiêu cực. Sự đồng cảm là cần thiết, nhưng có một ranh giới rất mỏng manh giữa sự đồng cảm và sự cộng hưởng tiêu cực, hay trong tâm lý học gọi là co-rumination. Co-rumination, nghĩa là khi hai người cùng chán nản ngồi lại than vãn với nhau ấy hả? Đúng vậy, hãy tưởng tượng nhé, khi bản thân đang ngập ngụa trong bế tắc, nếu mình tìm đến một người đồng nghiệp cũng đang bất mãn với công ty, cũng đang chán ghét ngành logistics này, thì câu chuyện sẽ đi về đâu? Thì nó sẽ biến thành một buổi thi xem ai khổ hơn ai chứ sao? Chính xác, người này than vãn khách hàng tệ bạc, người kia sẽ bồi thêm sếp bóc lột. Nó không mang lại bất kỳ một lối thoát nào, mà chỉ đào sâu thêm cái niềm tin tăm tối rằng ngành này thật rác rưởi và chúng ta là những nạn nhân đáng thương. Wow, nó giống hệt như một người đang chơi với dưới bùn lầy. Thay vì nắm lấy một bàn tay kéo lên thì lại đi bám vào một người khác cũng đang chìm lìm dưới bụi. Cuối cùng cả hai cùng kéo nhau xuống đánh sâu hơn. Rót bầu tâm sự cho một người đang tiêu cực khác chẳng khác nào đổ thêm xăng vào đống lửa. Xả van áp suất là đúng, nhưng phải xả vào đúng nơi có thể hấp thụ và chuyển hóa nó. Tức là phải tìm những người có tư duy giải quyết vấn đề. Những người có thể vỗ vai và nói là được rồi, chuyện tồi tệ đã xảy ra rồi, giờ tính giải quyết thế nào đây? Chứ không phải những người hùa theo sự oán trách. Rồi, cầu dao đã cắt, ly cà phê đã uống xong. Những cảm xúc uất ức đã được chuốt bỏ cho một người đồng nghiệp thấu hiểu và tích cực. Sự bình tĩnh đã phần nào quay trở lại. Một trạng thái lý tưởng để bắt đầu lại. Nhưng đây chính là lúc một cú twist tàn nhẫn của thực tại xuất hiện. Sự thật là chiếc ly rỗng đã nằm trên bàn, nhưng cái màn hình máy tính thì vẫn nằm nguyên đó. Cục công nợ 45 ngày vẫn đỏ chót trong file Excel. Tài khoản công ty chưa hề tinh một đồng nào. Thực tế đập thẳng vào mặt. 10 container vẫn nhăng kẹt ngoài cảng và phí lưu bãi vẫn tiếp tục tăng không ngừng nghỉ. Cảm giác an bình giả tạo mà chúng ta vừa vất vả tạo ra sẽ bốc hơi không còn một dấu vết vào đúng 8 giờ sáng ngày hôm sau khi bước qua cánh cửa văn phòng. Và anh biết không, đây chính là đường phân thủy lĩnh giữa những người thực sự sống sót và những người chỉ đang kéo dài thời gian trước khi gục ngã hoàn toàn. Những biện pháp sơ cứu cảm xúc lúc nãy, nó chỉ có tác dụng cầm máu thôi. Chỉ là cầm máu. Đúng, nhưng để giữ được mạng sống, bắt buộc phải bước vào phòng mổ. Nghĩa là phải áp dụng giải pháp thứ hai, quay lại đối mặt trực diện với gốc rễ của vấn đề. Ngay lập tức. Không được phép trốn tránh. Tuyệt đối không. Tâm lý hoãn binh là kẻ thù lớn nhất trong ngành này. Sự chán nản, sự hoảng loạn chỉ thực sự tan biến hoàn toàn, biến mất không để lại một dấu vết nào, khi và chỉ khi cái vấn đề cốt lõi đó được gạch bỏ khỏi danh sách. Còn để đó ngày nào, nó còn là một bóng ma ám ảnh tâm trí mình ngày đó. Chuẩn, phải nhấc máy lên gọi thẳng cho giám đốc bên phía đối tác để đối chất về khoản nợ, phải phi thẳng xe ra cảng để làm việc tay đôi với hải quan, phải làm cái việc khó khăn nhất, khó nhằn nhất ngay tại thời điểm đó, phải đi xuyên qua cơn bão chứ không thể đi đường vòng được. Đi xuyên qua cơn bão, một hình ảnh rất mạnh mẽ. Nhưng mà này, trong lúc đang đi giữa tâm bão đen tối đó, khi mà áp lực từ mọi phía dội vào, tài liệu có nhắc đến một quy tắc sinh tử, một ranh giới đỏ mà bất cứ ai làm nghề cũng phải khắc cốt ghi tâm. Giải pháp thứ tư. Vâng, tuyệt đối không bao giờ được phép đưa ra những quyết định mang tính bước ngoặt, đặc biệt là quyết định viết đơn xin nghỉ việc hay nhảy sang công ty khác vào đúng cái lúc tinh thần đang rơi tự do. Đây là một nguyên tắc bảo vệ bản thân cực kỳ quan trọng luôn đấy. Khi não bộ đang hoạt động trong chế độ sinh tồn, tức là survival mode, nó bị che mờ hoàn toàn bởi sự mệt mỏi và nỗi sợ hãi. Trí óc lúc đó không còn minh mẫn nữa. Đúng thế. Mọi luồng suy nghĩ đều bị bóp méo, chỉ tập trung vào việc làm sao để thoát khỏi cơn đau ngay lập tức thôi, chứ không hề tính toán đến chiến lược dài hạn. Một quyết định được đưa ra trong lúc hoảng loạn và tuyệt vọng sẽ luôn là một quyết định tồi tệ nhất. Nó y hệt như việc đi ký một bản hợp đồng mua nhà trong lúc đang say xỉn và mất nhận thức vậy. Ôi cái ví dụ này. Chuẩn mà, ngày hôm sau tỉnh dậy, đối mặt với hậu quả thì sẽ hối hận cả đời. Cho nên, phải giải quyết xong đống lộn xộn, dọn sạch bàn làm việc, lấy lại sự tự tôn của một người làm nghề. Rồi sau đó, trong trạng thái tỉnh táo và ngẩng cao đầu nhất, lúc đó mới được quyền quyết định là đi hay ở. Đúng thế. Và cái ranh giới sinh tử này, nó dẫn chúng ta quay ngược trở lại để lật mở cái bí ẩn lớn nhất, cái open loop chúng ta đã treo lơ lửng ở đầu cuộc trò chuyện. Cái thời điểm thị trường nát nhất. Vâng, sẽ có rất nhiều người nghe đến đây tự đặt câu hỏi là được rồi, tôi hiểu,
tôi sẽ không bỏ cuộc lúc này, tôi sẽ cắn răng chịu đựng cái mớ hỗn độn này. Nhưng để làm gì? Tại sao tôi phải kiên trì với một cái nghề khắc nghiệt, đau khổ và đầy rủi ro như thế này cơ chứ? Đây chính là điểm khai sáng này. Lý do để kiên trì nằm ở việc hiểu được bản chất vận hành mang tính chu kỳ của nền kinh tế logistics. Khi thị trường chạm đáy khủng hoảng, khi chiến tranh thương mại nổ ra, chuỗi cung ứng đứt gãy, cước vận tải thì rẻ như tro mà vẫn không có hàng để đóng. Lúc đó thì ai cũng chán nản. Hàng ngàn người ngoài kia cũng đang nhìn vào những file Excel đỏ chót và những email từ chối y hệt như bạn thôi. Và theo lẽ tự nhiên, phần lớn trong số họ sẽ sụp đổ. Họ sẽ chọn cách rời bỏ thị trường. Và khi hàng loạt nhân sự rời đi như vậy, họ để lại cái gì? Họ để lại một khoảng trống khổng lồ, một miếng bánh thị phần vô chủ. Đó chính là bí mật tàn nhẫn nhưng đầy cơ hội của ngành này. Cơ hội trong khủng hoảng. Khi sóng to gió lớn nổi lên, những người yếu bóng vía, những người chỉ quen lướt sóng lúc thị trường êm ả sẽ lập tức rời bỏ con tàu. Nếu một người làm sale có đủ độ lì lợm, cắn răng bám trụ lại, tìm mọi cách hỗ trợ những khách hàng còn sót lại vượt qua giai đoạn tăm tối nhất, thì điều gì sẽ xảy ra khi chu kỳ kinh tế quay đầu? Khi thị trường bắt đầu ấm lên, nhu cầu vận tải bùng nổ trở lại. Người đó chính là người duy nhất còn đứng vững trên bàn cờ. Wow, thâu tóm toàn bộ. Chính xác. Những người trụ lại cuối cùng sẽ thừa hưởng toàn bộ những cơ hội, những tệp khách hàng bơ vơ bị bỏ lại. Hơn thế nữa nhé, trong quá trình bám trụ đầy máu và nước mắt ấy, họ đã chứng minh được năng lực xử lý khủng hoảng và sự trung thành tuyệt đối với đối tác rồi. Họ đã ở bên cạnh khách hàng lúc khó khăn nhất. Vì thế khi thời thế thay đổi, nền tảng khách hàng của họ là không thể phá vỡ. Kẻ sống sót cuối cùng trong mùa đông khắc nghiệt chính là kẻ sẽ gặt hái toàn bộ vụ mùa khi mùa xuân đến. Thực sự là khi nhìn thấu được bức tranh tổng thể này, bất cứ ai đang cảm thấy kiệt sức, đang muốn buông xuôi, cũng sẽ cảm nhận được một luồng sinh khí mới, một ngọn lửa hừng hực cháy lên. Nhận ra rằng sự chịu đựng này không phải là vô nghĩa. Nó không chỉ đơn thuần là kỹ năng sinh tồn, mà nó là một chiến lược gom thâu thị trường cực kỳ thâm sâu. Một tầm nhìn dài hạn. Và để có thể trang bị thêm những vũ khí hạng nặng, những góc nhìn thực chiến sắc bén, giúp những người làm nghề bám trụ qua những giai đoạn cạn kiệt năng lượng tột độ như thế này, để không ai phải đơn độc chịu trận trong những đêm đen của ngành. Ngay lúc này, mọi người hãy dành ra một giây để bấm đăng ký kênh Đời SEO Logistics. Một kênh rất giá trị. Đây chính là căn cứ địa, là kho tàng kinh nghiệm thực tế nhất để không chỉ tồn tại qua dông bão, mà còn sẵn sàng bứt phá mạnh mẽ, chiếm lĩnh vị thế dẫn đầu trong nền công nghiệp khốc liệt này. Hãy đăng ký Đời SEO Logistics để luôn giữ cho mình một cái đầu like và một trái tim nóng. Vâng, một điểm tựa vững chắc để vượt qua giới hạn của bản thân. Bởi vì kiến thức và sự chuẩn bị chính là lớp áo giáp tốt nhất để chống lại sự chán nản. Hoàn toàn đồng ý. Bây giờ, khi chúng ta chuẩn bị khép lại cuộc trò chuyện sâu sắc này, hãy cùng vòng ngược lại cái viễn cảnh ban đầu đi. Vẫn là chiều thứ Sáu đó. Vẫn là 4 giờ 30 phút chiều ngày thứ Sáu. Vẫn là tiếng điều hòa rầm rì. Vẫn là cái màn hình nhấp nháy đó. Vẫn là chiếc file Excel công nợ đỏ chót và cái email hủy booking vô tình nằm trình hình ngay giữa trung tâm màn hình. Không có một phép màu nào xảy ra để xóa sạch những rắc rối đó cả. Nhưng mà lần này, thế giới quan và tâm thế của người SEO Logistics đối diện với nó đã hoàn toàn thay đổi. Từ nạn nhân trở thành người làm chủ tình thế. Đúng vậy. Thay vì hoảng loạn, tay chân lầy bẩy muốn gập nát chết laptop, người SEO đó nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu, đứng lên, bước ra khỏi cửa, gọi một ly cà phê đậm đặc để ép vỏ não bộ khởi động lại. Một cú ngắt cầu giao chiến lược. Quá chuẩn. Rồi sau đó bấm số gọi cho một người đồng nghiệp bản lĩnh nhất công ty. Kể nhanh về sự cố và nghe một lời khuyên sắc bén. Bước xả van áp suất đúng người. Và rồi 15 phút sau, với một cái đầu lạnh tanh và nhịp tim đã trở lại bình thường, người đó quay trở lại bàn làm việc. Sẵn sàng chiến đấu. Kéo ghế, sắn tay áo lên, mở bàn phím và bắt đầu gõ từng dòng email, bốc máy lên thực hiện từng cuộc gọi để giải quyết triệt để từng nút thắt một. Đi thẳng vào tâm bạo. Không có bất cứ một lá đơn xin nghỉ việc nào được viết ra ngày hôm nay cả. Nhìn lại toàn bộ hành trình tâm lý này, chúng ta có thể đúc kết lại một sự thật hiển nhiên. Dù là một nhân sự mới tinh đang sợ hãi vì ngày nào cũng bị khách hàng từ chối và gác máy thẳng thừng, hay là một chuyên gia dày dạn kinh nghiệm đang kiệt sức, thức trắng hàng đêm vì bị những khoản công nợ tỷ đồng bủa vây, thì sự chán nản tột độ đó, nó không phải là một dấu chấm hết. Nó không phải là ngõ cụt. Nó tuyệt đối không phải là một bức tường bưng bít đường lui hay một minh chứng cho sự bất tài đâu. Nó thực chất chỉ là một màng lọc. Một màng lọc định mệnh. Chà, nếu có tất cả những khủng hoảng tâm lý này là một màng lọc, thì đằng sau những dữ liệu chúng ta vừa mổ xẻ, đằng sau tất cả những đòn roi mà nghề logistics giáng xuống đầu chúng ta, bài học vĩ mô nhất động lại là gì?
Điều này dẫn đến một suy nhẫm có phần gai góc và sắc lẹm thế này. Nếu ngành logistics này lúc nào cũng trải đầy hoa hồng, nếu quá trình vận tải luôn trơn tru, không bao giờ có những đợt sóng gió kinh hoàng, không có những lúc thị trường vỡ nát, ép người ta đến mức bật khóc muốn vứt bỏ tất cả, thì làm sao có cơ hội cho những người kiên trì vươn lên độc chiếm toàn bộ tệp khách hàng? Khó mà có được. Phải chăng sự chán nản tột cùng mà những người làm nghề đang phải cắn răng nếm trải mỗi ngày, nó không hề là một rào cản ngăn bước tiến, mà nó chính là cơ chế đào thải tự nhiên hoàn hảo nhất của hệ sinh thái này, được sinh ra chỉ với một mục đích duy nhất, để tự động tiêu diệt và loại bỏ đi chính những đối thủ cạnh tranh của chúng ta trong tương lai. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.